chào tất cả quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Điều Con Muốn Nói được phát sóng trên kênh MC Nhí Đà Nẵng. Em tên là Đinh Châu Thúy Ngân. Năm nay em 5 tuổi. Hôm nay em muốn chia sẻ về một người mình rất yêu quý. Đó chính là mẹ. Mẹ là người rất đặc biệt với em. Mỗi ngày mẹ nấu cơm cho em ăn và chở em đi học và chơi với em. Em thích nhất là được ôm mẹ. Ôm mẹ cảm thấy ấm áp. Điều mà em muốn nói với mẹ là: mẹ ơi, con yêu mẹ nhiều lắm. Thông qua chương trình này, em muốn nhắn nhủ rằng hãy luôn yêu thương và trân trọng những người xung quanh nhé. Cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại.